Quý vị thân mến, ai trong chúng ta cũng đều có lúc nghĩ đến tương lai, nhưng thật quá khó để biết trước tương lai của mình sẽ như thế nào. Nhưng bạn hoàn toàn có thể tránh được những sai lầm, có thể khiến bản thân phải hối hận trong tương lai. Quá khứ đã qua không thể quay trở lại, vậy tại sao không nắm chắc thời điểm hiện tại, đưa ra lựa chọn đúng đắn? Đừng để bản thân phải hối tiếc về sau. Dưới đây là những điều trong cuộc sống mà chúng ta không nên chờ đợi và do dự. Cùng sống ý nghĩa lắng nghe trong video ngày hôm nay nhé. Thứ nhất, đừng đợi có bệnh mới biết chăm sóc bản thân. Vào thời cổ đại, một người đàn ông đã lên đường tìm đến nhà người thông thái nổi tiếng trong vùng. Nhà thông thái này sống trên một vùng núi cao. Ông ta đã mất rất nhiều công sức mới có thể lên đến được đỉnh núi. Nhưng trong nhà lúc này lại không có ai, nên ông đã quay trở về. Trên đường về nhà, người đàn ông gặp một ông lão đang mang giỏ thuốc trên lưng. Ông ấy mặc quần áo giản dị, nhẹ nhàng đi từng bước lên núi, miệng còn ngâm nga hát bài hát nào đó. Người đàn ông hỏi: "Ông ơi, có chuyện gì khiến ông vui thế?" Ông lão trả lời: "Tôi có một đôi mắt sáng và một đôi chân khỏe mạnh. Chẳng lẽ bao nhiêu đó còn chưa đủ khiến cho tôi cảm thấy vui vẻ hay sao?" Ông lão nói xong liền mỉm cười đi tiếp. Còn người đàn ông lại nghĩ trong lòng rằng cuộc sống như vậy thật là nhàm chán. Sau khi xuống núi, nghe mọi người nói, ông ta mới biết được hóa ra ông lão khi nãy là nhà thông thái mà mình muốn tìm. Nhưng giờ ông ta lại cảm thấy ông lão kia không đáng để mình học hỏi. Vài ngày sau, người đàn ông bị cảm lạnh và bị bệnh nặng. Trong cơn bệnh, ông ta cảm thấy chán ngán, cơ thể mệt mỏi, thậm chí hơi thở cũng rất là nặng nhọc. Ông ta chỉ có thể nằm trên giường. Khung cảnh ngoài cửa sổ rất đẹp, nhưng chẳng có tâm trạng nào mà thưởng thức. Bệnh lâu ngày khiến tâm trạng ông ta cũng thay đổi. Dù có ăn đồ ăn ngon, cũng cảm thấy thật là nhạt nhẽo. Và lúc đó, người đàn ông mới hiểu hết ý nghĩa lời nói của ông lão. Quý vị thân mến, ai cũng có ước mơ giàu sang, đó là điều hết sức bình thường. Nhưng mãi đến khi nằm trên giường bệnh, chúng ta mới sâu sắc nhận ra, dùng sức khỏe để đánh đổi tiền tài thực sự là không đáng. Khỏe mạnh không nhất định là có được tất cả mọi thứ, nhưng mất đi sức khỏe chắc chắn là sẽ mất hết mọi thứ. Bị bệnh nặng rồi cơm không thể ăn, đi đứng không có sức, công việc thì bị trì hoãn, tinh thần cũng sa sút theo. Những lúc bận rộn, bạn có từng chợt nghĩ là bận thế này để làm gì? Để kiếm tiền hay là để phấn đấu? Nhưng không có sức khỏe thì có cố gắng phấn đấu cũng chẳng còn nữa. Có người nói rằng bận rộn là để kiếm tiền nuôi gia đình, cũng có người nói rằng bận rộn là để sống cuộc sống mà họ mong muốn. Ai cũng có lý do riêng để bận rộn, và ai cũng có lý do riêng để làm việc chăm chỉ không ngừng. Nhưng dù bận rộn đến đâu, bạn cũng phải chăm sóc bản thân thật tốt nhé. Và đừng để chính mình rơi vào trạng thái suy kiệt mệt mỏi, vì cơ thể là vốn liếng quan trọng nhất. Không có cơ thể khỏe mạnh thì bạn cũng không có tư cách để bận rộn. Một khi sức khỏe không thể đảm bảo, bạn chẳng còn tư cách mà tiếp tục phấn đấu cho tương lai của chính mình. Cho nên, đừng chần chừ, cũng đừng do dự. Nếu cảm thấy mệt mỏi, nhất định phải nghỉ ngơi. Nếu thấy khó chịu, thì phải dành thời gian đi khám bệnh. Nhiều người thường lơ là vì các biểu hiện nhỏ, cứ nghĩ là mình còn nhiều thời gian. Nhưng khi mọi thứ biến chứng nặng hơn, cơ thể bạn sẽ không thể đợi được nữa. Đến lúc đó có hối hận cũng đã quá muộn rồi. Thứ hai, đừng đợi đến khi có tiền, có thời gian mới báo hiếu cha mẹ. Hùng Anh là người đàn ông thành đạt, hiện đang sở hữu một chuỗi nhà hàng ẩm thực tại Trung Quốc. Anh vốn là một người Việt gốc Hoa, sinh ra ở một miền quê nghèo của Việt Nam. Năm Hùng Anh 18 tuổi, anh giành được suất học bổng tại trường Đại học Vũ Hán của Trung Quốc. Mẹ anh đã cắn răng thắt lưng buộc bụng, gom góp hết tiền của trong nhà, rồi vay thêm hàng xóm một ít tiền cho con xa quê ra nước ngoài học tập. Không ngờ lần ra đi đó cũng là lần cuối cùng anh nhìn thấy cha mẹ. Sau 10 năm bôn ba nơi xứ người, giành nhiều vinh quang và thành công, khi trở về đã không còn ai chung vui với thành quả mà anh đã đạt được.
Sau này có người hỏi Hùng Anh, nếu năm 18 tuổi anh không được xuất ngoại để du học thì kết quả sẽ như thế nào nhỉ? Câu trả lời của anh khiến tất cả mọi người đều bất ngờ. Nếu tôi không đi du học, suốt thời gian 10 năm khốn khổ đó, cha mẹ tôi sẽ không mất đi. Nói rồi, nước mắt anh chảy ròng ròng từ hối hận. Anh kể, trong suốt 10 năm dài đằng đẵng ấy, anh luôn hết sức phấn đấu học thật giỏi. Nỗi khát khao thành công luôn dâng lên trong lòng anh. Bởi chỉ có như thế anh mới có thể báo đáp công ơn của cha mẹ và cho họ một tuổi già được sống trong sung sướng. Nhưng sự đời đâu như ý người. Khi Thành Đạt quay trở về thì cha mẹ anh đã ra đi mà không kịp đợi anh về. Từ đó, dù cuộc đời anh có dễ dàng đến đâu, cuối cùng cũng không cách nào bù đắp được những nuối tiếc. Vì cha mẹ đã không còn, có nhiều người mãi lao trong cuộc sống riêng mà quên đi phụng dưỡng cha mẹ. Khi còn nhỏ thì ở với cha mẹ, lớn lên lo ăn học, đến khi ra trường lại lập gia đình sớm và lo cho gia đình mình. Cha mẹ vì thế ít có cơ hội được phụng dưỡng. Đến khi biết làm cha làm mẹ, thấu hiểu được cái cha mẹ cần khi xưa, thấu hiểu nỗi vất vả khó khăn của cha mẹ, bản thân muốn quay lại báo đáp thì cha mẹ đã qua đời rồi. Khi cha mẹ còn sống thì nhiều người con không biết quý trọng quãng thời gian ngắn ngủi được gần cha mẹ để phụng dưỡng, tri ân báo hiếu, làm cho cha mẹ vui đâu. Đến khi cha mẹ mất đi rồi mới lo cúng lễ với mâm cao cổ đầy, mới khóc lóc cảm thương. Như vậy cũng đâu giải quyết được vấn đề gì. Nếu mỗi năm bạn gặp cha mẹ được một lần, vậy thì năm nay cha mẹ bạn đã bao nhiêu tuổi rồi? Bạn còn được bao nhiêu năm để trở về chăm sóc họ? Đừng đợi có tiền mới báo hiếu cha mẹ. Đừng đợi khi nào thảnh thơi mới về nhà thăm cha mẹ, vì họ không đợi được bạn đâu. Đừng chần chừ, đừng do dự, để đến khi quá muộn rồi mới ân hận hối tiếc nhé. Thứ ba, đừng đợi có cơ hội hoàn hảo mới bắt tay vào hành động. Minh là một người béo, cân nặng có lúc lên tới 100 kg. Sau khi đi làm anh quyết tâm giảm cân. Khi bắt đầu tập anh nhờ tôi giám sát. Nếu một ngày không tập đủ thời gian 1 tiếng, sẽ phải nộp tiền phạt. 1 năm sau, cuối cùng Minh đã giảm cân thành công. Tôi thực sự khâm phục người bạn này, bởi tính chất công việc anh phải di chuyển rất nhiều, rất khó để duy trì luyện tập liên tục. Minh tiết lộ, trong quá trình luyện tập, tôi cũng không chuẩn bị gì cả. Có lần, chuyến bay bị hoãn, tôi đã tập ngay tại phòng chờ, cũng không để ý người khác nhìn mình đâu. Cũng có lần tôi tập ngay trên bờ biển hay là lúc đợi xe. Nếu như trước mỗi lần tập đều phải tìm phòng thay đồ tập, trải thảm, thì có lẽ tới bây giờ mình vẫn giữ nguyên thân mình béo phì như thế. Ở trong một bộ phim ẩm thực của nước ngoài, nhân vật chính là một siêu đầu bếp dành cả đời cho sự nghiệp. Mỗi lần vào bếp ông đều sắp xếp tất cả nguyên vật liệu ra bàn rồi mới bắt đầu nấu nướng. Nhưng thưa quý vị, cuộc đời này không giống như nấu ăn đâu. Không thể đợi mọi thứ bày ra tất cả đâu vào đấy rồi mới nấu, bởi vì nó chẳng bao giờ đợi chờ ai cả. Khởi đầu mọi việc bạn làm sẽ không thể hoàn hảo ngay lập tức. Nhưng nếu cứ chần chừ do dự mà không bắt đầu, thì mọi thứ mãi mãi là con số không. Cuộc sống không đợi chờ để bạn chững lại suy nghĩ đắn đo về những khả năng, may mắn, trong khi biết bao người khác đang lan tỏa đam mê, nhiệt huyết không giới hạn. Họ sẵn sàng đương đầu với thử thách khó khăn để tạo ra cơ hội cho bản thân. Chỉ khi không ngần ngại thất bại họ mới có được thành công. Với nguồn năng lượng căng tràn, họ tự tạo ra những cơ hội cho chính mình. Để rồi, dù có không thành công họ vẫn gặt hái được những trải nghiệm, những bài học thêm phần sâu sắc. Người thành công sẽ không bao giờ thụ động đợi cơ hội gõ cửa. Họ xông pha để tìm kiếm cơ hội, luôn sẵn sàng nắm bắt và đủ bản lĩnh để đối mặt với khó khăn. Lúc còn trẻ bạn bỏ qua cơ hội vì nghĩ rằng bản thân chưa đủ kinh nghiệm. Khi trưởng thành rồi, bạn nói rằng tuổi không còn trẻ nữa và có quá nhiều thứ phải lo. Rồi kết quả là bạn không làm gì cả. Vì thế, đừng đợi chờ đúng thời điểm,
đúng tâm trạng hay đủ điều kiện sẵn sàng để thực hiện điều gì đó, hãy bắt tay hành động ngay khi bạn có thể nhé. Thứ tư, đừng chờ đợi đến khi chia ly mới biết trân trọng. Thường ngày, chúng ta dễ bị cuốn theo guồng quay của những lo toan, bộn bề trong cuộc sống. Chúng ta bận tâm về sự nghiệp, lo lắng về tiền bạc. Chúng ta vô tâm với người thân, khó chịu với con cái. Chúng ta phiền muộn vì những điều đã qua, bất mãn vì những điều chưa đạt được. Chúng ta để ngày tháng trôi qua một cách hờ hững bởi những thú vui tầm thường. Chúng ta tin rằng ngày mai mặt trời vẫn mọc, chúng ta vẫn sẽ tỉnh dậy, cuộc sống vẫn cứ thế tiếp diễn. Khi chúng ta cứ sống như thể mình sẽ sống mãi mãi, như thể thời gian là vô tận, cái chết là một điều gì đó ở một tương lai xa vời. Thế nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng vậy đâu. Đời người ngắn ngủi lắm, cuộc sống rất vô thường. Rất nhiều người vừa gặp gỡ nói cười với chúng ta ngày hôm qua thôi mà hôm sau đã thành chia xa mất rồi. Cho nên nhiều khi trải qua những mất mát, chúng ta mới biết trân trọng sự hiện diện của những người thân yêu bên cuộc đời mình. Họ là những người luôn yêu thương, sẵn sàng hy sinh vì chúng ta và chấp nhận con người thiếu hoàn hảo trong tôi. Nhưng đôi lúc chúng ta lại xem những tình cảm đó là điều hiển nhiên. Bạn có thể nhanh chóng cảm kích trước sự giúp đỡ nho nhỏ của một người lạ, nhưng lại dễ dàng bỏ qua bao hy sinh, quan tâm vất vả mà người thân làm vì bạn. Bạn cẩn trọng trong từng cử chỉ lời nói với người ngoài, nhưng lại không ít lần vô tâm làm người thân của mình tổn thương. Nhiều khi bạn thậm chí trút bỏ những áp lực hậm hực, khó chịu lên người thân mình một cách vô cớ. Nhưng sự vô thường của cuộc sống sẽ nhắc nhở chúng ta vì dường dặt nhỏ nhặt của những mâu thuẫn ấy. Khi cuộc đời chỉ tính bằng những tháng ngày ngắn ngủi, điều quan trọng nhất có lẽ vẫn là những khoảng thời gian vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình, vẫn là mối quan hệ tốt đẹp với người thân của mình. Cho nên đừng đợi đến khi chia ly mới thấy những phút giây bên nhau là quý giá nhường nào. Tôi từng đọc ở đâu đó rằng nếu muốn hiểu được giá trị của một ngày, hãy hỏi những người đang đấu tranh với bệnh tật. Với họ, mỗi sáng được thức dậy đón chào ngày mới, được thấy những người thân yêu bên mình đã là một điều kỳ diệu rồi. Chỉ việc được thở, được nghe, được nhìn, được cảm nhận thế giới xung quanh đã là một món quà quý giá rồi. Nhưng thường phải đến khi đứng trước ranh giới của sự sống và cái chết, con người ta mới cảm nhận hết được vẻ đẹp và ý nghĩa trong những cái hạnh phúc rất đổi bình dị ấy. Cho nên hãy chủ động đón nhận mỗi ngày với một trái tim tràn đầy lòng biết ơn. Dành thời gian mỗi ngày dừng lại để tĩnh lặng, cảm nhận vẻ đẹp của cuộc sống, để biết ơn những điều chúng ta đang có, là sức khỏe, là một mái nhà che gió che mưa, là tiếng cười của con, là những bữa cơm gia đình vui vẻ, là một buổi sáng thảnh thơi đi dạo, là những âm thanh của cuộc sống. Hãy luôn trân trọng từng phút giây của hiện tại với một trái tim an yên đủ đầy nhé. Quý vị thân mến, cuộc sống luôn luân chuyển, chẳng có điều gì là bất biến. Ai đó từng nói, người ta hay hối hận vì những việc họ không làm hơn là vì những việc họ đã làm. Cho nên nếu định làm cái gì đó mà ta tin là tốt đẹp thì hãy làm ngay, đừng do dự. Ít nhiều đừng tính toán thiệt hơn. Thời gian chẳng đợi ai cả đâu, một tích tắc thôi cũng có khi không kịp nữa, bởi ngày mai có khi đã thành vĩnh viễn mất rồi. Ở trong phần cuối của video hôm nay, mời quý vị và các bạn nghe câu chuyện Hai bát mì bò. Vào một buổi chiều mùa xuân lạnh lẽo, trước cửa quán bán mì của chúng tôi xuất hiện hai vị khách rất đặc biệt, một người cha và một người con. Nói là đặc biệt bởi vì người cha bị mù, người con trai đi bên cạnh ân cần dìu người cha. Cậu trạc 18-19 tuổi, quần áo giản dị lộ rõ vẻ nghèo túng, nhưng từ cậu lại toát lên vẻ trầm tĩnh của người có học. Dường như cậu vẫn đang còn là học sinh. Cậu con trai tiến đến trước mặt tôi và nói to, xin cho hai bát mì bò. Tôi đang định viết hóa đơn thì cậu ta hướng về phía tôi và xua xua tay. Tôi ngạc nhiên nhìn cậu. Cậu nhoẻn miệng cười biết lỗi,
rồi chỉ tay vào bảng giá treo trên tường phía sau lưng tôi, bảo nhỏ tôi rằng chỉ là một bát mì có thịt bò, bát kia chỉ cần rắc chút hành là được. Lúc đầu tôi hơi ngỡ ngàng, nhưng sau đó chợt hiểu ngay, hóa ra cậu ta gọi to 2 bát mì thịt bò như vậy là để cố tình cho người cha nghe thấy. Thực ra thì tiền túi của cậu không đủ, nhưng cậu lại không muốn cho cha biết. Tôi mỉm cười với cậu ta. Sau đó nhà bếp nhanh nhẹn bế lên ngay 2 bát mì nóng hổi. Cậu con trai chuyển bát mì bò đến trước mặt cha ân cần chăm sóc. Bố ơi, có mì rồi, bố ăn đi thôi. Bố ăn cẩn thận, kẻo nóng đấy. Rồi cậu ta tự bưng bát mì không thịt về phía mình. Người cha không vội ăn ngay. Ông cầm đũa dò dẫm đưa qua đưa lại trong bát mì của mình. Loay hoay một lúc ông mới gấp trúng được một miếng thịt, vội vàng bỏ miếng thịt sang bát mì của người con. Ăn đi con ăn nhiều thêm một chút, ăn nó rồi học hành chăm chỉ, sắp thi tốt nghiệp rồi. Nếu mà khi đỗ đại học, sau này làm người có ích cho xã hội. Người cha nói với giọng hiền từ, đôi mắt tuy mờ đục vô hồn, nhưng trên khuôn mặt đầy nếp nhăn lại sáng lên nụ cười ấm áp. Điều khiến cho tôi ngạc nhiên đó là cậu con trai không hề cản cha, cứ im lặng đón nhận miếng thịt cha gấp sang bát cho mình, rồi lặng lẽ kín đáo gấp trả miếng thịt ấy về cho cha. Cứ lặp đi lặp lại như vậy. Thịt trong bát của người cha cứ gấp dơi đi rồi lại đầy, gấp mãi không hết. Ông lão cảm động nói, cái quán này thật là tử tế, một bát mì mà biết bao nhiêu là thịt. Tôi đứng ngay gần đó, nghe ông nói mà chợt toát mồ hôi. Trong bát mì bò chỉ có vài miếng thịt tội nghiệp, quắt queo, lại mỏng chẳng khác gì xác da. Người con trai nghe vậy vội vàng tiếp lời cha, bố ơi, bố ăn mau đi, bát của con đầy ắp thịt không biết để vào đâu rồi đây này. Con ăn nhanh lên, ăn mì bò thật ra cũng bổ béo lắm đấy. Hành động và lời nói của hai cha con làm cho chúng tôi thật xúc động. Chẳng biết từ khi nào, bà chủ cũng đã đứng bên cạnh tôi, lặng lẽ nhìn hai cha con họ. Lúc đó, cậu đầu bếp bê lên một đĩa thịt bò vừa thái. Bà chủ ra hiệu bảo cậu đặt lên bàn của hai cha con. Cậu con trai ngẩng lên tròn mắt nhìn một lúc. Bàn này chỉ có mỗi hai cha con cậu ngồi. Cậu ta vội vàng hỏi lại, anh để nhầm bàn rồi thì phải, chúng tôi không gọi thêm món thịt bò. Bà chủ mỉm cười bước lại chỗ họ, không nhầm đâu, hôm nay chúng tôi kỷ niệm ngày mở quán, đĩa thịt này là quà biếu thêm cho khách hàng. Người con trai cười cười không hỏi gì nữa. Thế rồi cậu gắp thêm vài miếng thịt vào bát của người cha, sau đó bỏ phần còn thừa vào trong một cái túi xốp. Chúng tôi cứ im lặng, chờ cho hai cha con ăn xong rồi lại dõi mắt tiễn hai cho con ra khỏi quán. Mãi khi cậu chạy bằng đi thu bát đĩa, đột nhiên kêu lên khe khẽ. Dưới cái chôn bát của cậu con trai có mấy tờ giấy bạc, vừa đúng giá tiền của một đĩa thịt bò, được viết trên bảng giá của cửa hàng. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe video ngày hôm nay. Chúc quý vị và các bạn luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.